Từ ngày 9 tháng 7 năm 1943, phe đồng minh bắt đầu tiến hành những cuộc không kích trên đảo Sicily và đảo Sardinia bằng các máy bay AW-41 Albemarle. Do trình độ hiệp đồng tác chiến đường không yếu kém, những giờ đầu tiên của chiến dịch đã diễn ra cực kỳ hỗn loạn. Ngày 19 tháng 7 cùng năm, trong khi Mussolini và Hitler gặp gỡ tại phía bắc nước Ý, phe đồng minh đã bắt đầu không kích vào thành phố Rome. Một tuần sau, Mussolini đã bị hội đồng phát xít hạ bệ và bắt giữ. Đô đốc Pietro Badoglio nắm quyền chính phủ nước này, sau đó ngay lập tức đã cố gắng cầu hòa với quân đồng minh, dù khi đó một nửa nước Ý vẫn trong tầm kiểm soát của quân Đức. Các máy bay Anh và Mỹ vẫn ném bom lãnh thổ Đức không ngừng nghỉ. Thành phố Hamburg bị ném bom trong nhiều đêm liền. Trận bom này đã nhấn chìm cả thành phố trong cơn bão lửa, giết chết hơn 60.000 người. Từ khi bắt đầu cuộc chiến, nhu cầu về nhiên liệu đã khiến các nhà máy lọc dầu tại Đức và các quốc gia bị chiếm đóng phải gia tăng sản lượng đáng kể. Trong năm 1943, đế chế thứ ba đã sản xuất 8 triệu tấn dầu, nguồn nguyên liệu phải lấy từ những dầu mỏ trên lãnh thổ Romania và Hungary. Đồng minh bắt đầu tấn công hoạt động sản xuất dầu khí của Đức từ tháng 6 năm 1942, khi cho 13 chiếc B-24 Liberator tấn công nhà máy lọc dầu Ploiesti tại Rumania. Ngày 1 tháng 8 năm 1943, chiến dịch sóng thủy triều đã được khởi động. Một lần nữa, mục tiêu lại là nhà máy lọc dầu Ploiesti, với mục đích cắt hoàn toàn nguồn cung nhiên liệu cho lực lượng quốc xã tại mặt trận phía đông. Kế hoạch này đã được chính Tổng thống Roosevelt phê duyệt. Lực lượng không kích tấn công tầm thấp để tăng độ chính xác của các phi vụ. Quân đồng minh đã xây dựng một sa bàn mô phỏng nhà máy lọc dầu này trên sa mạc tại Bắc Phi và liên tục nghiên cứu tất cả các yếu tố cần thiết của một chiến dịch mà theo đánh giá của Bộ Chỉ huy tối cao là rất nguy hiểm. Chiến dịch trước đó đã thất bại và quân Đức đã được tăng cường để bổ sung khả năng phòng thủ của mục tiêu này. Khi giai đoạn chuẩn bị kết thúc, 5 phi đội gồm 178 chiếc B-24 đóng tại một căn cứ không quân nằm ở Benghazi, Libya đã cất cánh. Chiến dịch này đã không tránh khỏi sự khởi đầu đen đủi. Một trong những chiếc máy bay này đã tai nạn khi cất cánh và một trong những chiếc máy bay dẫn đầu đã bị hỏng và rơi xuống biển khi bay qua Hy Lạp. Một chiếc máy bay khác với nhiệm vụ thay thế chiếc dẫn đường đã bị gãy một phần cánh khi cố cơ động để tìm kiếm người sống sót. Sau đó nó bắt buộc phải quay lại căn cứ. Những phi công máy bay ném bom B-24 đã không nhận được sự dẫn đường cần thiết. Điều này ảnh hưởng lớn đến khả năng nhận diện mục tiêu. Lực lượng Đức được giao nhiệm vụ bảo vệ nhà máy lọc dầu này đã sử dụng máy tạo khói để tạo một màn khói ngụy trang dày đặc xung quanh mục tiêu, khiến việc nhận diện và không kích gặp khó khăn. Những chiếc máy bay ném bom của Mỹ bị bắt buộc phải thả bom hú họa trong làn mưa đạn của pháo phòng không Đức và bị các máy bay đánh chặn bám đuôi và tiêu diệt. Trong số máy bay tấn công, 54 chiếc đã bị quân Đức bắn hạ, 55 chiếc bị hỏng nặng. Trong hơn 90 máy bay cố gắng trốn thoát về được căn cứ tại Benghazi, chỉ có 30 chiếc sau đó còn có thể tiếp tục phục vụ. Cả chiến dịch đã kết thúc với thất bại nặng nề và nhà máy lọc dầu tại Romania vẫn tiếp tục hoạt động bình thường.
Vào ngày 17 tháng 8 năm 1943, nhà máy sản xuất tên lửa V1 và V2 tại Peenemünde bị 600 máy bay ném bom Anh tấn công. Cùng lúc đó, 250 máy bay ném bom khác của Mỹ cũng đã phá hủy các nhà máy sản xuất xe tăng và phụ kiện bánh xe tại Schweinfurt và Riesenburg. Tuy trong chiến dịch này, không quân đồng minh mất 90 máy bay, nhưng họ đã đạt được mục đích là đặt dấu chấm hết cho việc sản xuất một trong những loại vũ khí chết người của đế chế thứ ba. Trên chiến trường Thái Bình Dương, quân đồng minh cố gắng đẩy lùi quân Nhật khỏi các vị trí chiếm đóng. Sân bay Munda tại New Georgia và Lear Salamua tại Papua New Guinea đã bị chiếm giữ ngay trong ngày đầu tiên của tháng 9 năm 1943. Vào tháng 10, các máy bay ném bom B-17 của Mỹ thực hiện các cuộc tấn công thứ hai vào nhà máy sản xuất bánh xe tại Schweinfurt. Tuy nhiên, tổn thất quá lớn khiến phe đồng minh phải dừng cuộc không kích cho đến khi tập trung đủ máy bay tiêm kích cho nhiệm vụ hộ tống. Trong những ngày cuối cùng của tháng 11 năm 1943, Churchill, Roosevelt và Tưởng Giới Thạch đã gặp nhau tại Cairo để phân tích tình hình diễn ra tại chiến trường Viễn Đông và Thái Bình Dương. Sau đó, tại Tehran, các lãnh đạo phương Tây và Stalin đã thương lượng với nhau về việc mở một mặt trận mới tại châu Âu. Dù chịu thiệt hại nặng nề từ các cuộc ném bom năm 1943, đầu năm 1944, các công xưởng của Đức hoạt động với sự kiên trì đáng kể. Người Đức tăng gấp đôi năng lực sản xuất vũ khí và đặc biệt là chế tạo máy bay. Đã có lúc, tổng lực sản xuất máy bay của toàn đế chế thứ ba đạt tốc độ chế tạo máy bay là 15 phút một chiếc. Một trong những loại máy bay ném bom hạng nặng được cải tiến nhiều nhất chính là chiếc Henker 177 Grip. Mùa thu năm 1943, không quân Đức đặt hy vọng lớn vào những khả năng của loại máy bay 4 động cơ này. Nó được trang bị 2 động cơ nằm cạnh nhau để tăng động lực cho mỗi cánh quạt. Xẻ cánh 32 m, tốc độ tối đa 463 km/h, chân bay tối đa 7.800 m. Vũ khí của chiếc máy bay này bao gồm 3 súng máy, 2 khẩu pháo tự động và 6 tấn bom. Loại máy bay này đã phục vụ từ năm 1942 trong các chiến dịch ném bom nước Anh. Sau đó, nó được trải qua nhiều lần cải tiến. Điều đó cũng có nghĩa là nó chỉ thể hiện đầy đủ sức mạnh kể từ cuối năm 1943 trong các cuộc không kích ở mặt trận phía Đông và Địa Trung Hải. Đây cũng là loại máy bay ném bom chiến lược 4 động cơ duy nhất mà Đức thiết kế. 4 động cơ xếp thành 2 cặp nên nhìn từ bên ngoài tưởng như máy bay chỉ có 2 động cơ. Nhược điểm là chúng sẽ rất dễ bị bắt lửa. Tất cả nhân lực và tiềm lực công nghiệp của 12 nước bị Đức chiếm đóng đều được huy động để phục vụ cỗ máy chiến tranh. Bộ Chỉ huy quân đồng minh đã nhận ra mối nguy của tiềm năng công nghiệp quốc phòng Đức nên đã đặt mối ưu tiên hàng đầu vào việc phá hủy hạ tầng công nghiệp của nước này. Lúc đầu, mục tiêu là phá hoại nhiều hết mức có thể nền kinh tế của đế chế thứ ba, và sau đó là đánh gục năng lực vũ trang trong thời gian ngắn nhất để nước Đức sẽ phải đầu hàng. Tuy nhiên, đối với Hitler, không có gì vượt qua được suy nghĩ của ông ta. Trong những tháng đầu tiên của năm 1944, mũi tấn công của các phi đội Avo Lancaster đã chọc vào trái tim của Đức Quốc xã. Hitler đã bị ngập trong những đòn tấn công mới và phải điều động lực lượng phòng không từ mặt trận phía đông trở về Berlin.
Cùng thời gian đó, tại Ý, nguyên soái Kesselring đang tìm cách chuyển mọi của cải quý giá của tu viện Monte Cassino được Thánh Benedict xây dựng từ thế kỷ 6 tới Vatican. Đồng thời, vị nguyên soái người Đức này cũng cấm các binh sĩ của ông ta trú ẩn trong tu viện này. Vào lúc 9 giờ 30 sáng ngày 15 tháng 2, bầu trời phía trên tu viện Monte Cassino đã tràn ngập các máy bay B-17 và B-25. Những máy bay này đã thả khoảng 600 tấn bom lên tu viện cổ này. Trong lúc đó, các cuộc không kích vào các thành phố của Đức được tiến hành không ngừng nghỉ. Trong ngày 8 tháng 3 năm 1944, phi đoàn số 8 của không quân Mỹ đã mở một cuộc tấn công vào các nhà máy tại Berlin. Lần này, những chiếc B-17 được các máy bay tiêm kích B-51 Mustang hộ tống. Lượng tổn thất của không quân Mỹ giảm hẳn, thậm chí họ còn bắn rơi thêm 500 máy bay đánh đêm của Đức loại Messerschmitt 110. Ngày 30 tháng 3, 800 chiếc Halifax MK và máy bay ném bom hạng nặng B-17 cất cánh từ một căn cứ ở Anh với nhiệm vụ tấn công các trung tâm công nghiệp và đường sắt gần Nuremberg, Đức. Mạng lưới tình báo của Đức đã nắm được thông tin về chiến dịch này, cảnh báo không quân Đức Quốc xã để chuẩn bị sẵn các máy bay tiêm kích đánh đêm, sẵn sàng đón đợi máy bay đồng minh. Vài phi đội máy bay De Havilland Mosquito cũng được lệnh đánh phá một số sân bay tại Hà Lan và Bỉ để đánh lạc hướng các máy bay ném bom hạng nặng đang trên đường tới Nuremberg. Tuy nhiên, người Đức đã không bị lừa và các phi đội máy bay tiêm kích đánh đêm Messerschmitt 110, Henker 219 và Junker 88 đã cất cánh từ tất cả các sân bay có thể để chặn đứng các máy bay ném bom đồng minh. Cả bầu trời nước Đức hôm đó như rực lửa. Chỉ sau vài phút, 95 chiếc Halifax và B-17 đã bị bắn rụng. Không quân Đức đã có một trận không chiến ban đêm thành công nhất trong lịch sử. Bất đồng với nhà sản xuất, chiếc Henker 219 Ahu ban đầu đã bị Göring coi thường. Mẫu thử của chiếc máy bay này đã cất cánh lần đầu tiên từ cuối năm 1942 sau nhiều lần bị trì hoãn. Với vũ khí trang bị đến 6 khẩu pháo 20 ly, nó có hiệu năng hoạt động và năng lực tấn công vượt xa loại Mosquito của Anh. Đây là loại máy bay có 2 chỗ ngồi với khung thân rất chắc chắn và 2 động cơ Daimler công suất 1.900 mã lực cho phép nó có thể đạt tốc độ tối đa 833 km/h. Chiếc máy bay này có sải cánh 19 m và được trang bị tất cả những công nghệ hiện đại nhất của người Đức khi đó, bao gồm cả radar hàng không. Mùa xuân năm 1944, điều kiện khí tượng đã dần được cải thiện và Tổng chỉ huy lực lượng đồng minh tại châu Âu, tướng Dwight Eisenhower đã quyết định triển khai toàn diện lực lượng không quân với mục đích duy nhất là chiếm quyền làm chủ bầu trời châu Âu, một bước tiến quan trọng để đổ bộ lục quân lên châu Âu từ Anh. Một lực lượng không quân khổng lồ được chuẩn bị, vì thế khoảng thời gian này được đặt tên là tuần lễ lớn. Lực lượng tấn công bao gồm 1.000 máy bay ném bom B-17, được 1.000 chiếc tiêm kích khác hộ tống. Mục tiêu của chiến dịch này là phá hủy hoàn toàn 3 trụ cột của không quân Đức, công nghiệp hàng không, sân bay phục vụ hậu cần và số lượng máy bay nhiều nhất có thể. Các máy bay ném bom bay theo một đội hình chặt chẽ trên đường đến mục tiêu với các máy bay Thunderbolt và Mustang làm nhiệm vụ hộ tống. Những chiếc máy bay này đều được đeo thùng dầu phụ để kéo dài tầm hoạt động trước khi chiến đấu, và đây là một chiến lược rất hiệu quả.
Các cuộc không kích đã được tiến hành trong hơn 6 ngày 6 đêm liên tiếp, với các hoạt động quân sự không ngừng nghỉ của cả hai phe. Đúng như phe đồng minh đã dự tính, quân Đức chống cự quyết liệt và các phi công đồng minh phải đối mặt với cơn cuồng bạo của cả máy bay tiêm kích và lưới lửa phòng không. Khi các phi vụ tấn công kết thúc, các máy bay đồng minh bắt đầu thực hiện những nhiệm vụ ném bom lớn chưa từng có. Các thành phố lớn của Đức bị nhấn chìm trong cơn bão lửa. Ngày qua ngày, sự xuất hiện của hàng nghìn máy bay ném bom Anh và Mỹ trên bầu trời Đức tấn công cả ngày lẫn đêm đã trở thành điều bình thường. Không quân Đức Quốc xã, tưởng như là lực lượng bất khả chiến bại, là tấm khiên vững chắc nhất bảo vệ Hitler, đã bị quét sạch khỏi bầu trời châu Âu. Điều đó có nghĩa kế hoạch đổ bộ của quân đồng minh lên phía bắc nước Pháp sẽ ít thiệt hại hơn. Thời kỳ này, Đức Quốc xã phải chịu nhiều đòn tấn công mạnh mẽ từ tất cả các mặt trận. Tại Na Uy, thiết giáp hạm Tirpitz đã bị 40 máy bay Barracuda tấn công. Những chiếc Barracuda xuất phát từ 5 hàng không mẫu hạm của quân đồng minh. Barracuda Mk2 là loại máy bay ném bom bổ nhào, kết hợp phóng lồi đầu tiên phục vụ trong không quân Hoàng gia Anh. Với sải cánh 15 m, nó có thể đạt tốc độ tối đa 370 km/h và có tầm bay 1.700 km. Loại máy bay này được vũ trang 2 khẩu súng máy cỡ 7,7 ly cùng một quả ngư lôi hoặc 4 lượng nổ chìm có khối lượng tới 800 kg. Động lực của nó được tạo ra từ một động cơ Rolls-Royce Merlin 1.700 mã lực. Trong mùa xuân năm 1944, quân đồng minh tiếp tục trở lại đánh trọng điểm vào ngành công nghiệp sản xuất dầu và các sản phẩm hóa dầu khác của Đức. Ploiești và thủ đô Romania liên tục bị tấn công bởi các máy bay ném bom B-17 và B-24 Liberator, được hộ tống bởi các máy bay chiến đấu P-51 Mustang. Những chiếc B-17 được thiết kế để ném bom chính xác từ độ cao 6.900 m. Tuy nhiên, chúng đã bị che mắt hoàn toàn bởi màn khói dày do lực lượng phòng thủ nhà máy lọc dầu tạo ra, cùng hỏa lực phòng không và sự quấy rối của các máy bay Đức đang điên cuồng bảo vệ mục tiêu. Bom được thả với sự hỗ trợ của một kính ngắm lắp trên máy bay, nhưng cần phải phát hiện ra mục tiêu từ trước. Hệ thống này không chính xác và chỉ được cải thiện nhờ vào các thiết bị ngắm điện tử ra đời sau đó, cho phép xác định trước tọa độ của mục tiêu. Việc tấn công không ngừng nghỉ của quân đồng minh đã làm giảm sản lượng dầu sản xuất của Romania xuống 90%. Cái giá không hề rẻ, sinh mạng của 189 phi công máy bay ném bom và 41 phi công máy bay tiêm kích. Năm 1944, người Đức cũng thiết lập một hệ thống radar giám sát trên lãnh thổ nước Pháp. Những chỉ huy tối cao của Đức Quốc xã biết rằng cuộc đột kích của quân đồng minh qua Bắc Âu cũng sắp xảy ra. Tuy nhiên, họ không biết chính xác bao giờ và ở đâu sẽ diễn ra đổ bộ. Ngày 5 tháng 6 năm 1944, số người ở Anh biết điều gì xảy ra vào buổi sáng hôm đó chỉ đếm trên đầu ngón tay. Tướng Eisenhower đã quyết định tiến hành một cuộc đổ bộ từ biển lớn nhất trong lịch sử từ trước đến nay. Từ thời điểm cuộc đổ bộ được lãnh đạo đồng minh chấp thuận trong 2 hội nghị ở Qabac và Tehran, quân đội phe đồng minh không ngừng đổ về Anh. Chiến dịch này được đặt tên là Chúa Tể, với nhiệm vụ chính là đột kích vào phía Bắc châu Âu với một lực lượng quân đội lớn nhất trong lịch sử đến thời điểm đó.
Lực lượng không quân tham gia chiến dịch Chúa Tể hoạt động dựa trên ưu thế tuyệt đối của quân đồng minh. Eisenhower đã rất nghiêm túc khi nói với thuộc cấp của mình rằng không cần lo về máy bay Đức, bởi nếu họ có nhìn thấy chiếc máy bay nào thì đó cũng chỉ có thể là máy bay của quân đồng minh mà thôi. Sáng sớm ngày 6 tháng 6 năm 1944, chỉ vài giờ trước khi cuộc đổ bộ ở bờ biển diễn ra, 2.395 máy bay và 867 tàu lượn đã đổ bộ hàng loạt các sư đoàn lính rủ vào các địa điểm khác nhau phía sau hàng phòng thủ của quân Đức. Ngay sau đó, hàng loạt máy bay đồng minh kiểm soát bầu trời nước Pháp, trong khi cuộc đổ bộ được tiến hành ở bãi biển Normandy, với không phận được đảm bảo bởi 700 máy bay bao gồm Spitfire, Hawker và de Havilland Mosquito. Việc đổ bộ đường không thể chối cãi là chìa khóa thành công của chiến dịch đã diễn ra đáng kinh ngạc. Chỉ trong ngày 6 tháng 6, các máy bay đồng minh đã thực hiện 6.000 phi vụ cất cánh, nhưng con số này vẫn là khiêm tốn khi so sánh với ngày hôm sau đã có 12.000 phi vụ cất cánh diễn ra. Trong tuần đầu tiên của cuộc tiến công, các máy bay ném bom của Anh và Mỹ đã tiến hành 49.000 cuộc không kích, thả tới 42.000 tấn bom xuống toàn chiến trường và chịu thiệt hại 522 máy bay. Những chiếc máy bay còn chiến đấu được của Không quân Đức Quốc xã đã rút lui lực lượng vào sâu trong lục địa, cố gắng tái tổ chức đội hình chiến đấu. Sự áp đảo về số lượng của máy bay đồng minh, 12.000 chiếc chống lại 300 máy bay Đức, đã quyết định kết cục của pha đầu tiên trong một chiến dịch quy mô lớn trong lịch sử quân sự. Tại chiến trường Thái Bình Dương, trận ném bom chiến lược đầu tiên xuống Nhật Bản đã được thực hiện vào ngày 15 tháng 6 năm 1944 bằng 47 chiếc máy bay B-29 cất cánh từ căn cứ không quân tại Trung Quốc và ném bom các xưởng luyện kim vốn cung cấp đến 20% sản lượng thép cho Nhật Bản tại Yanta và Kyushu. Sự xuất hiện của máy bay ném bom B-29 siêu pháo đài bay tại Thái Bình Dương đã dẫn tới sự thay đổi trong chiến lược của quân đồng minh. Chiếc máy bay này do Boeing chế tạo, nó có sải cánh 43 m, động cơ công suất 2.000 mã lực, đạt trần bay 9.750 m và tầm hoạt động lên tới 9.000 km ở vận tốc 600 km/h. Loại máy bay ném bom tầm xa hạng nặng này xuất hiện lần đầu tiên trong cuộc tấn công Bangkok từ các căn cứ ở Trung Quốc. Với việc sử dụng B-29, sức mạnh của không quân đồng minh đã tiến tới một tầm cao mới. Họ có thể tiến hành đồng thời các cuộc không kích tầm cao, cùng với các nhiệm vụ tấn công đêm tầm thấp khác như ném bom cháy. Hệ thống mới đã dẫn đến sự thay đổi chiến lược, với việc từ bỏ ném bom tầm cao thay vào là các cuộc oanh kích từ độ cao thấp. Đối với nhiệm vụ đó, người ta sử dụng những chiếc P-38 vì đây là loại máy bay tốt nhất cho những nhiệm vụ loại này. Các phi công thường phải bay từ 2 đến 4 giờ để vượt qua khoảng cách từ sân bay đến mục tiêu. Do đó, máy bay được đeo các thùng nhiên liệu phụ.
Sự thay đổi chiến thuật này cũng có tác dụng. Sau khi gây thiệt hại đáng kể, những chiếc P-38 vẫn còn đủ nhiên liệu để tấn công số máy bay đang nằm trên mặt đất. Thứ vũ khí này lần đầu tiên được sử dụng để không kích vào London tháng 6 năm 1944. Khi kết thúc chiến tranh, đã có 7.500 quả bom bay V1 rơi trên lãnh thổ nước Anh. Một trong những kỹ sư Đức làm việc cho dự án này và sau đó là dự án V2 chính là Wernher von Braun. Dù chỉ 20 tuổi nhưng đã rất có danh tiếng ở Đức. Lãnh đạo Đức Quốc xã đã phân công cho ông này cùng một nhóm các chuyên gia khác thực hiện nhiệm vụ phát triển loại tên lửa nhiên liệu lỏng dựa trên thiết kế của Robert Goddard. Hitler đồng ý hỗ trợ cho dự án đắt đỏ của Braun với một điều kiện, nó phải phục vụ cho mục đích quân sự. Chương trình tên lửa của Đức sau đó được ưu tiên tuyệt đối, và Braun đã xây dựng một trung tâm nghiên cứu và phát triển cho riêng mình tại Peenemünde, trên bờ biển Baltic, nơi cha ông thường đi săn vịt. Sau 5 năm làm việc với thiết kế này, mọi thứ được hoàn thành vào năm 1938, sẵn sàng cho thử nghiệm. Lúc đầu, rất nhiều thử nghiệm đã thất bại. Tuy nhiên, đến ngày 3 tháng 10 năm 1942, tên lửa A4, sau này có tên là V2, đã được phóng lên. Các máy bay ném bom của Anh đã dùng hết tất cả những gì họ có thể để ngăn việc sản xuất những cỗ máy này, tăng cường ném bom tất cả các công xưởng tại Peenemünde. Braun tuy vẫn sống sót, nhưng ông phải tạm dừng sản xuất tên lửa. Mọi việc được khởi động trở lại từ đầu vào năm 1944 với việc tăng cường sản xuất loại V1 và một mẫu tên lửa chiến thuật mới có tên là V2, một thứ vũ khí chỉ còn ý nghĩ báo thù. Nó được phóng sang London vào ngày 6 tháng 9 năm 1944. Tuy có sức hủy diệt lớn, loại tên lửa này cũng không thể ngăn chặn được làn sóng tiến công của quân đồng minh. Sau đó, khu vực bãi phóng tên lửa nhanh chóng bị phá hủy. Hiểu rõ tình huống họ đang rơi vào, Braun cùng toàn bộ các cộng sự đã đầu hàng quân đồng minh. Tên lửa V1 dài khoảng 8,2 mét và có tầm khá ngắn. Nó bay ở độ cao thấp và có tốc độ chỉ khoảng 650 km/h, cho phép các máy bay tiêm kích Anh có thể tiếp cận và bắn hạ. Để tiết kiệm đạn dược, các phi công Anh thường sử dụng một phương pháp thú vị để làm tên lửa chệch hướng khỏi mục tiêu. Họ sẽ bay tiếp cận tên lửa với kỹ thuật rất thành thạo. Họ sẽ cơ động xuống phía dưới tên lửa và bình tĩnh vô hiệu hóa con quay hồi chuyển của nó và làm nó lao xuống đất. V2 là loại tên lửa đạn đạo đầu tiên trong lịch sử sử dụng nhiên liệu là cồn và oxy lỏng. Nó có thể bay đạt đến độ cao 6.000 mét, cùng với tốc độ siêu âm, khiến loại tên lửa này không thể bị bắn chặn như V1. Đồng thời tên lửa V2 cũng có tầm bay đến 300 km trong khoảng thời gian 5 phút. Vị trí phóng tên lửa của V2 cũng có thể cơ động. Loại tên lửa này thường được sử dụng để bắn vào các thành phố đông dân. Do đó, nếu nó bắn trượt mục tiêu do độ chính xác còn kém, nó vẫn rơi vào khu vực nội thành và làm cho người dân hoảng sợ.
với chiều dài 14 mét, tốc độ lên tới 6.350 km/h. Đây chính là một phần trong những thứ vũ khí hủy diệt tiến bộ vượt bậc của Đức Quốc xã. Đồng thời, khi đó nước Đức cũng đang nghiên cứu chế tạo một loại tên lửa đường đạn liên lục địa có tên là V-10 với khả năng vượt Đại Tây Dương để bắn tới New York. Do bán đảo Peenemünde liên tục bị ném bom, việc sản xuất tên lửa đường đạn được chuyển đến các cơ sở dưới lòng đất gần Nordhausen, nơi lực lượng lao động chủ yếu là các tù nhân chuyển từ các trại tập trung. Dù quân đồng minh có ném bom cấp tập, việc sản xuất liên tục và có đến 700 tên lửa V2 được xuất xưởng mỗi tháng. Cho đến khi chiến tranh kết thúc, tổng cộng đã có 5.000 tên lửa loại này được chế tạo. Chúng đã giết hại hơn 7.000 người ở khắp châu Âu, trong đó hơn 1.000 quả được dùng để không kích London. Vấn đề trong quan hệ giữa Henker và lãnh đạo Đức Quốc xã khiến Messerschmitt có cơ hội phát triển thành công loại máy bay Messerschmitt 262, máy bay phản lực đầu tiên của thế giới. Nó không có được những tính năng tiên tiến như Henker 280. Tuy nhiên bù lại là ưu điểm dễ bảo dưỡng, khung thân bền bỉ cùng động cơ do Jumo chế tạo. Messerschmitt 262 trở thành loại máy bay chiến đấu rất đáng tin cậy. Chuyến bay đầu tiên của máy bay phản lực Messerschmitt 262 được thực hiện vào ngày 18 tháng 7 năm 1942. Tuy nhiên, đã có một số vấn đề nảy sinh. Khi cất cánh, phần đuôi của máy bay không thể nâng lên. Tư lệnh không quân Đức khi đó đã báo cáo với Hitler thể hiện sự nghi ngờ về năng lực của loại máy bay này. Không chỉ là những vấn đề khi cất cánh, mà động cơ máy bay còn phát lửa khi hạ cánh. Điều này dẫn đến việc những người Đức phải điều chỉnh lại sải cánh máy bay càng hạ cánh, với việc thêm vào một bánh xe thứ ba ngay phía dưới mũi máy bay, đồng thời lắp đặt thêm buồng lái tăng áp. Với sải cánh 12,5 m và tốc độ đạt tới 388 km/h, mẫu thử đầu tiên của loại máy bay này đã đạt độ cao tới 11.700 m. Vũ khí của nó gồm 4 khẩu pháo 30 ly cùng với một tấm bom hoặc tên lửa. Những chiếc Messerschmitt 262 được biên chế cho quân đội Đức từ mùa hè năm 1944, với việc lãnh đạo nước Đức tin tưởng rằng loại máy bay này có thể thay đổi thế cục trên chiến trường. Tuy nhiên, Hitler lại quyết định sử dụng Messerschmitt 262 như một máy bay ném bom hạng nhẹ có thể tấn công nước Anh, trong khi theo thiết kế ban đầu thì đây là máy bay tiêm kích có tên chim én. Đây là loại máy bay nhanh nhất trong cả Thế chiến thứ hai, đồng thời cũng là biểu tượng của ngành công nghiệp hàng không quân sự Đức. Đối thủ duy nhất của nó chính là chiếc Arado AR-234, cũng do các kỹ sư Đức thiết kế, với vai trò trinh sát và ném bom tầm ngắn. Đây mới là mẫu phù hợp với các ý đồ chiến thuật của Hitler. Ngày 25 tháng 7 năm 1944, quân đội đồng minh mở chiến dịch Cobra tiến sâu vào nội địa nước Pháp. Cuộc hành binh có sự yểm trợ của các máy bay Avro Lancaster, Halifax và B-17. Hàng phòng thủ Đức liên tục bị tấn công. Cùng ngày, một chiếc máy bay trinh sát De Havilland Mosquito của phi đội số 554 của Không quân Hoàng gia Anh bị một chiếc Messerschmitt 262 tấn công. Trở về căn cứ, viên phi công Anh vẫn còn ru sợ trước những gì anh ta nhìn thấy. Vài ngày sau, trong ngày 28 tháng 7, vài chiếc P-51 Mustang đang hộ tống 4 chiếc máy bay ném bom B-17 ở độ cao 7.800 m đã nhìn thấy hai vệt khói và đuổi theo. Khi các máy bay đồng minh tới gần, những chiếc máy bay của Đức đã tách ra. Trong sự kinh ngạc của các phi công đồng minh, một chiếc bay lên cao, trong khi chiếc kia hạ xuống thấp với vận tốc tới 1.100 km/h. Sau này, chúng được nhận diện là các máy bay Messerschmitt 163 Comet sử dụng động cơ phản lực, cất cánh từ căn cứ không quân Brandis gần Leipzig. Những sự việc xảy ra khiến các chỉ huy không quân đồng minh lo lắng.
as they saw German jet-powered planes being introduced into the aerial conflict. Vào ngày 25 tháng 8, các máy bay Avro Lancaster lại một lần nữa ném bom thiết giáp hạm Tirpitz của Đức nhưng không thể đánh chìm nó. Vào ngày 17 tháng 9 năm 1944, nguyên soái Montgomery cho phép tiến hành chiến dịch Market Garden. ...200 chiếc Avro Lancaster với 25 chiếc de Havilland Mosquito của Bộ Chỉ huy Máy bay ném bom Không quân Hoàng gia Anh đã tấn công một số phi đội của Không quân Đức, bao gồm một số máy bay Messerschmitt 262 đóng tại miền Bắc Hà Lan. Những chiếc P-51 Mustang được giao nhiệm vụ hộ tống, nhưng đồng thời cũng phải tấn công hệ thống phòng không và sân bay của Đức xung quanh nếu có cơ hội. 250 chiếc P-47 Thunderbolt và 50 chiếc B-25 Mitchell cũng tham gia ném bom các vị trí của quân Đức ở các khu vực khác nhau. Các máy bay Junker 87 Stuka và Junker 88 của lực lượng không quân Đức Quốc xã đã tấn công một cây cầu ở Aachen và thành phố Eindhoven, gây ra cái chết của hàng nghìn người. Ngày 20 tháng 9, cây cầu Nijmegen bị các binh sĩ đồng minh đánh chiếm. Tuy nhiên, họ đã không thể chống lại sự phản công của sư đoàn thiết giáp Đức. Cuối cùng, chiến dịch đã thất bại. Trên chiến trường Thái Bình Dương, mọi thứ đang được chuẩn bị cho một chiến dịch ở Philippines. Để chuẩn bị đổ bộ, các máy bay Mỹ đã tiến hành một cuộc tấn công cực lớn vào các sân bay Nhật ở hòn đảo này. Để đáp trả, hạm đội Hải quân Đế quốc Nhật Bản đã tiến hành kế hoạch SHO vào ngày 23 tháng 10, dẫn đến trận hải chiến lớn nhất trong lịch sử, trận Vịnh Leyte. Hải quân Nhật đã bị thiệt hại 550 máy bay, 4 chiếc hàng không mẫu hạm, 3 thiết giáp hạm, 11 chiến khu trục hạm và một số tàu ngầm, trong khi Mỹ mất 220 máy bay, 3 hàng không mẫu hạm, 3 khu trục hạm. Nước Nhật đã phải chứng kiến gần như toàn bộ hạm đội của mình bị xóa sổ. Trong trận chiến này, lần đầu tiên những chiếc máy bay thần phòng xuất hiện, lao xuống các con tàu và binh sĩ đổ bộ lên đảo Luzon. Những chiếc máy bay thần phong chính là loại bom bay có người lái được quân đội Nhật sử dụng để phá hủy các tàu chiến đồng minh. Các chỉ huy quân đội Nhật Hoàng đã chiêu mộ các phi công trẻ tuổi sẵn sàng hy sinh mạng sống cho Nhật Hoàng bằng các cuộc tấn công tự sát nhằm thay đổi kết cục cuộc chiến. Ngày 11 tháng 11, hạm đội của Mỹ bắt đầu ném bom vào đảo Iwo Jima, trong khi máy bay B-29 đóng tại các đảo Mariana tấn công nhà máy chế tạo động cơ Musashina tại Tokyo. Tại châu Âu, các máy bay Avro Lancaster cuối cùng đã có thể đánh chìm thiết giáp hạm Tirpitz tại hải phận Na Uy. Sau nhiều nỗ lực, toàn bộ 1.200 thủy thủ đều thiệt mạng. Ngày 16 tháng 12 năm 1944, Hitler bắt đầu lên kế hoạch cho trận Blitz với cố gắng chia cắt quân đồng minh ra hai phía Ardennes và chiếm lại Antwerp.
các máy bay phản lực Andro AR-234 đã lần đầu tiên tham gia một trận chiến, cũng là một trận chiến lớn cuối cùng của không quân Đức. Các máy bay ném bom của quân đồng minh vẫn tiếp tục hủy diệt các thành phố Đức. Tại Dresden, 45.000 người đã thiệt mạng trong một chiến dịch không kích lớn nhất thực hiện bởi các máy bay B-17 và Avro Lancaster. Tại Thái Bình Dương, ngày 23 tháng 2, sau một tháng tấn công đẫm máu, quân đội Mỹ đã cắm được cờ lên đỉnh núi Suribachi ở phía nam đảo Iwo Jima. Đầu tháng 3 cùng năm, các máy bay B-29 đã bắt đầu các chiến dịch ném bom mở rộng ra khỏi đảo Iwo Jima, với các cuộc không kích Tokyo, phá hủy một nửa thành phố và gây ra cái chết của 120.000 cư dân tại đây. Ngày 1 tháng 4 năm 1945, chiến dịch Iceberg bắt đầu với cuộc đổ bộ lên đảo Okinawa, chỉ cách thủ đô Nhật Bản 500 km. 400 máy bay đã cất cánh từ căn cứ tại đảo Kyushu với nhiệm vụ tấn công tự sát, trong khi thiết giáp hạng lớn nhất của Nhật là chiếc Yamamoto hướng về phía hòn đảo này một cách tuyệt vọng. Các máy bay tiêm kích Zero của Nhật đã đâm thẳng vào các hàng không mẫu hạm của Mỹ. 250 chiếc trong số này đã bị bắn hạ bởi hỏa lực phòng không. Tuy nhiên, số còn lại đã bay tới mục tiêu và có tới 3 tàu sân bay của Mỹ đã bị đánh chìm. Ngày 12 tháng 4 năm 1945, 190 máy bay thần phong của Nhật đã thực hiện các cuộc tấn công vào hạm đội của quân đồng minh đang bao vây quanh đảo Okinawa, đánh chìm 8 tàu chiến và làm hư hại nặng 6 chiếc khác. Cùng ngày, một vũ khí mới của Nhật đã được sử dụng. Đó là một loại bom bay có người lái có tên là Oka. Thứ vũ khí này được một phi công điều khiển và được phóng từ máy bay ném bom ở độ cao 6.000 m, lao vào mục tiêu với vận tốc 1.020 km/h. Sau 82 ngày, với số người thiệt mạng lên đến 150.000 người, ngày 22 tháng 6, đảo Okinawa đã rơi vào tay người Mỹ. Từ năm 1940, các nhà khoa học Mỹ đã có ý tưởng sử dụng năng lượng nguyên tử cho mục đích quân sự. Dự án Manhattan, một dự án do Robert Oppenheim dẫn dắt, sử dụng cả một khu phức hợp khổng lồ với 200.000 nhân công, tiêu tốn đến 2 tỷ USD để chế tạo bom nguyên tử. Vào ngày 16 tháng 7 năm 1945, cuộc thử nghiệm quả bom nguyên tử đầu tiên được tiến hành ở Alamogordo, bang New Mexico. Ngay sau đó, tại hội nghị Potsdam, Henry Truman, Stalin và Clement Attlee, thủ tướng mới của Anh đã yêu cầu Nhật Bản đầu hàng và thảo ra điều kiện của hiệp ước sau chiến tranh. Nhật Bản yêu cầu một thỏa thuận đầu hàng trong danh dự, nhưng câu trả lời của người Mỹ là họ chỉ chấp nhận đầu hàng vô điều kiện. Ngày 5 tháng 8 năm 1945, Đại tá Paul Tippett, một phi công nhiều kinh nghiệm, cùng với các đồng đội của mình đã tới căn cứ Tinian tại đảo Mariana. Họ đang đợi lệnh để bắt đầu chiến dịch Silver Plate, chiến dịch ném bom nguyên tử đầu tiên trong lịch sử. Khi Tổng thống Truman ra mệnh lệnh, ngay lập tức bộ máy quân sự đã vận hành. Nhiệm vụ lần này được giao cho phi đội 4 chiếc B-29, dẫn đầu là chiếc Enola Gay do đại tá Tippett điều khiển. Chiếc máy bay thứ hai có nhiệm vụ ghi nhận lại các thông tin khí tượng để quyết định điều kiện nào là tốt nhất để ném bom. Hai chiếc máy bay cuối cùng có nhiệm vụ ghi lại toàn bộ những gì xảy ra sau khi bom được thả xuống.
Hơn 2 giờ sáng, chiếc máy bay có nhiệm vụ ghi lại các thông tin khí tượng cất cánh. Nửa tiếng sau, chiếc Enola Gay bay lên bầu trời mang theo một quả bom hạt nhân nặng hơn 4 tấn. Khi đạt đến tốc độ hành trình, hai chiếc B-51 Mustang bay cùng tổ bay với nhiệm vụ hộ tống. Ở độ cao 8.900m, chiếc máy bay có nhiệm vụ đo đạc khí tượng báo cáo rằng tầm nhìn đến mục tiêu rất tốt. Phi hành đoàn của chiếc Enola Gay đã chuẩn bị ném quả bom và bi kịch của cư dân thành phố Hiroshima đã được quyết định. Khi bay đến mục tiêu, chỉ huy bay Tippett yêu cầu các máy bay hộ tống rời khỏi đội hình. Còn lại các thành viên phi hành đoàn phải đeo một loại kính đặc biệt để bảo vệ mắt khỏi ánh sáng cực mạnh của vụ nổ. 8 giờ 15 phút sáng ngày 6 tháng 8 năm 1945, quả bom nguyên tử có tên là Little Boy đã bắt đầu được ném xuống. – 40 giây sau, quả bom nổ ở độ cao 500m phía trên mặt đất. Chiếc máy bay tăng độ cao đột ngột, quay đầu cơ động tránh khỏi sự ảnh hưởng của vụ nổ. Sức nổ của quả bom tương đương với 20.000 tấn thuốc nổ TNT và tạo ra một cột bụi hình nấm khổng lồ. Khi các đội cứu nạn tiếp cận để cứu những người còn sống sót, khắp nơi trong thành phố đầy rẫy phóng xạ. Trong số 140.000 thương vong của vụ diệt chủng, 80.000 người đã chết. Cả thế giới bước sang kỷ nguyên hạt nhân. 3 ngày sau, một chiếc B-29 khác đã thả một quả bom nguyên tử khác sử dụng nguyên liệu plutoni thay cho uranium 235 xuống Nagasaki. Chiếc máy bay ném bom suýt bị phá hủy bởi vụ nổ. Quả bom nguyên tử thứ hai này đã giết hại 140.000 người. Ngày 14 tháng 8 năm 1945, Nhật Bản đã đầu hàng quân đồng minh. Ngày 2 tháng 9, Hiệp định Hòa bình đã được ký kết trên thiếp giáp hạm Missouri trong vịnh Tokyo. Máy bay, một trong những phát minh vĩ đại nhất, đã trở thành cỗ máy hủy diệt đáng sợ nhất trong lịch sử.